Xin kính chào tất cả các anh chị cũng như các bạn đang theo dõi video của mình. Đến với video hôm nay, mình xin hướng dẫn và chia sẻ mọi người kinh nghiệm làm một cây bonsai mới, đó là bonsai dạng đá làng, bonsai dạng cổ. Ờ, một cây bonsai cũng khá là khó. Nhưng thông qua video này, mình hy vọng mọi người sẽ có một cảm nhận một cách làm mới về cây bonsai này. Để mọi người dễ hiểu hơn, mình cũng xin chia sẻ tất cả các suy nghĩ và các cách làm mình đang thực hiện. Và để làm công việc này, chúng ta cần có một số vật liệu dụng cụ tối thiểu sau đây, đó là dây nhôm. Loại này thì một ly, theo mình nghĩ một ly là rất là tốt, lên cây nhanh và cây cũng rất là đẹp. Để làm thuận tiện cho việc làm bonsai. Các dụng cụ để làm cây bonsai thì gồm các dụng cụ tối thiểu sau, như là cây xoắn hoa. Nếu mọi người dùng kim cần quen thì có thể dùng kim. Hai, đó là một chiếc kim uốn nhánh để chúng ta bẻ và uốn nhánh theo ý của mình trong quá trình làm. Thứ ba, đó là một cây túc vít tự chế, bằng quẹt giữa một lỗ để chúng ta xây tảng được đều hơn. Dụng cụ còn lại đó là kim cắt hoặc là kéo. Hai cái này bạn có thể chọn một cái để chúng ta đỡ hơn về kinh tế. Các vật liệu dụng cụ phụ như là súng bằng keo và keo nếp, cái này thì cũng rất thịnh hành trên thị trường, bạn có thể ra các quầy sắt để mua. Ba, đó là keo sữa. Keo này thì dùng để kết dính ở phần trậu và phần cỏ. Mọi người cũng có thể mua các quầy như là Ngũ Kim và các quầy bằng giấy dán tường, dây rút. Và những các nguyên liệu phụ trợ sau như là cỏ, rêu. Rêu thì bạn nên mua rêu bằng cước, sợi cực nhựa, vì loại này không phai màu, rất tốt và bảo quản trong thời gian dài. Và các loại cỏ có thể mua ở các tiệm hoa, shop hoa nhựa cũng có. Tiếp tục đó là sỏi nhỏ, sỏi này tầm khoảng 4 ly đến 5 ly, 6 ly là vừa. Những cái dụng cụ còn lại như là trầu. Trầu này thì giá ở thị trường mình mua thì hình như là 60.000 một cái, rộng khoảng 28 cm. Đá Tiger, đá này có thể mua các quầy thủy sản. Nếu không có đá Tiger này thì mình cũng có thể nhặt đá ở ngoài vườn, ngoài sân hoặc sau rẫy cũng được. Và để ờ, ờ, thực hiện bonsai thì chúng ta bắt đầu bước cuối cùng, đó là chúng ta chinh phục cây bonsai. Và hy vọng qua video này thì mọi người sẽ có một cách làm, có một suy nghĩ mới để làm cây bonsai được hoàn thiện hơn. Mình cũng xin chúc mọi người thành công trong công việc. Nếu như thấy video mình có nhiều điều bổ ích có thể giúp đỡ mọi người một phần nào đó thì hãy đăng ký và ủng hộ kênh YouTube của mình xin chân thành cảm ơn. Và bước đầu tiên đó là chúng ta hãy dùng xốp để làm nền cho phần chậu, vì phần xốp như thế này sau này chúng ta sẽ thuận tiện cho việc cố định các phần rễ vào chậu một cách nhẹ nhàng hơn. Còn phần chúng ta chế biến phần nền sao cho thích hợp thì cái tùy vào từng người. Mọi người có thể nhìn vào các cái mẫu hoặc là suy nghĩ sao cho thấy cảm giác nó thích hợp và được mềm mại so với thực tế thì càng tốt hơn. Và cái này là phụ thuộc vào quan điểm và tầm nhìn của từng người. Còn mình sẽ hướng dẫn kỹ thuật mọi người cách gắn đá vào xốp và cách làm phần nền sao cho hợp lý. Ở video này thì mình xin chú trọng đó là phần làm phần thân, một phần rất chi là khó.
Thật sự cũng không phải là khó, nhưng nếu không biết thì ừ, cũng gọi là khó, bởi vì mình cũng mất một khá nhiều thời gian để tìm hiểu cách làm phần thân này. Hy vọng mọi người sẽ ủng hộ mình. Phần này thì chúng ta cố định và sau đó ờ, làm nền. Phần giấy nhôm này thì cũng như khi mình đã nói, đó là chúng ta nên dùng là một ly với một cỡ cây, các dạng cây tầm trung hoặc tầm nhỏ nhưng mà cao tầm khoảng 20 trở lên thì một ly vẫn ok. Nếu nhỏ hơn thì các bạn khoảng 15 phân thì các bạn có thể dùng 0.8 thích hợp hơn. Ở đây khi các bạn chia cân các chiều dài dây thích hợp thì cũng có các cách chia dây, chẳng hạn như chúng ta dùng các đoạn xốp ngắn và phét ở giữa để cuộn để dây nhôm vào các đó để có thể nhiều khoảng dây thích hợp hơn. Bắt đầu bước vào phần tiếp theo, đó là phần chúng ta bước đầu cho làm việc làm cái bonsai, đó là chúng ta chia thành nhiều nhôm thành nhiều đoạn nhỏ, nhiều nhóm nhỏ, sau đó chúng ta chia giống như chia rễ bình thường. Phần chia rễ này thì cũng giống như phần chia nhánh thôi, các bạn cứ chia đều thành nhiều phần rễ nhỏ thì sau này sẽ có được một phần cây đẹp. Thực sự làm cây đa này thì cũng có hai cách làm khác nhau, nhưng mình thấy cách nào thuận tiện thì mình sẽ hướng dẫn mọi người làm cụ thể để mọi người có thể dễ dàng hơn trong việc thao tác làm cái này. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người làm đó là nhiều phần thân để ghép lại thành một cây. Thường thường thì chúng ta hãy làm từ 3 thân trở lên đến 4 thân là ok, bởi vì như vậy chúng ta nhìn cái cây nó sẽ rất là mềm mại. Về phần làm đá này thì mỗi người có một cách làm, và những người mà đi trước mình chắc họ cũng làm không giống mình, nhưng mình biết được đến đâu thì mình sẽ bày cho mọi anh em mọi người đến đó để mọi người có thể làm được những tác phẩm đẹp. Ờ, Sau khi chúng ta chia phần rễ ra các phần riêng biệt thì bắt đầu đó là mình cắt bỏ những cái phần thép dư, sau này cố định vào xốp nó dễ dàng hơn. À, cái này thì mình làm dưới 1 kg, nhưng mà nếu chúng ta biết phân chia, phân tách các bộ cục hợp lý thì phần gốc vẫn rất chi là rộng, lớn và nhìn rất là đẹp. Ở đoạn này thì mình chia thành 3 thân nhỏ, ờ, và chúng ta có một thân chính thì sẽ lớn nhất, còn 2 thân còn lại thì sẽ nhỏ hơn. Việc phân chia bố cục hợp lý và tính toán sao cho rõ ràng thì sau này sẽ trong quá trình làm sẽ thuận tiện hơn cho việc làm cây. Ở phần dạng đá này thì mọi người dùng dây rút sẽ tiện hơn làm dây thun, bởi vì dạng đá thì phần thân rất là phức tạp nên mình phải cần dùng dây rút để nó có thể chúng ta có thể nhìn và quan sát rõ hơn trong quá trình làm. Một thân nhỏ như vậy thì mọi người có thể dùng gọi là rễ thông hoặc là rễ phụ, mọi người có thể tách ra một phần rễ thông rễ phụ ở phía ngoài để sau khi chúng ta lên cây thì sẽ có được những phần rễ đó để bọc lên cây bonsai.
Mọi người chơi cùng như thế này thì gồm 3 thân nhỏ đến 4 thân nhỏ. Phần này đáng lẽ là mình bỏ qua nhưng mình vẫn làm để các anh em có thể ờ, quan sát kỹ hơn trong quá trình làm, nên mình không lược bỏ. Nên video có dài hơn một xíu thì cũng có thể giúp được anh em thuận tiện hơn trong việc làm. Khi làm này thì chúng ta ban đầu thì cũng làm nhiều thân nhỏ, rồi phần thân trung, sau đó mới phần thân cuối. Phần thân cuối chúng ta mới bắt đầu tách các phần để phụ ra. Khi trong các bạn lưu ý trong quá trình mà khi chúng ta lên cây thì các phần rễ phụ mình đang để ở đây, rễ phụ mình vừa tách ra này thì bạn nên cho nằm ở phía ngoài theo mục đích sử dụng của mọi người. Cố gắng vuốt dây nhôm cho thẳng một xíu để sau này có một thân nhìn nó được mượt mà hơn. Những anh em biết mình rồi thì không nói, bởi vì anh em biết mình cũng rất là nhiệt tình trong việc ủng hộ anh em làm cây cũng như là giúp đỡ anh em trong quá trình làm. Và những bạn chưa biết thì cũng có thể comment và có thể ờ, trực tiếp hỏi mình cũng sẵn sàng là giúp đỡ mọi người để có được những tác phẩm đẹp. Bởi vì thật sự nếu như mà mình đã lên video thì mình cũng mong là anh em sẽ có được những tác phẩm đẹp, vì như vậy sẽ có thêm động lực để làm. Vì mình đã chia sẻ lấy cách làm của mình nên mình không ngần ngại gì trong việc giấu giếm hoặc là, nên mọi người cứ song phẳng hỏi mình sẽ cố gắng ờ, giải đáp những thắc mắc của các của anh em. Còn giống như một số bạn đã biết cách làm thì có thể hỗ trợ mình để mình có thể được có những tác phẩm đẹp hơn. Đến đây về sơ bộ thì mình cũng đã xong phần thân nhỏ. Phần tiếp theo đó là phần nền chậu, và mình đã được phủ một lớp cát. Lớp cát này thì các bạn có thể rải kéo sữa lên để nó được kết dính chặt chẽ hơn. Tới phần cốt lõi của video đó là mình uh, lên cây. Trong quá trình lên cây này thì chúng ta có thể biến đổi, có thể sửa đổi làm sao cho cảm giác cái cây nó được hợp lý nhất có thể.
Trong phần phần lên cây và gắn rễ vào chậu này thì mọi người lưu ý cho mình. Đó là phần trước khi mà vì cây này có nhiều thân nhỏ, và ban đầu thì mình cố gắng làm phần thân chính trước và cố gắng biến tấu sao theo sao cho hợp lý và hợp ý của mình. Phần thân chính cũng là phần chủ đạo để sau này chúng ta lên cây theo suy nghĩ và theo cách của mình. Đến phần thứ hai đó là phần mà khi chúng ta gắn rễ vào chậu cũng là một phần rất là quan trọng. Thứ nhất, gắn rễ vào chậu thì chúng ta tránh để các phần rễ nó bị chồng chéo lên nhau, bởi khi chồng chéo lên nhau thì gọi là rễ lỗi. Thực sự thì mình làm thì cũng mắc những lỗi này, bởi vì rễ quá nhiều thì đôi lúc mình cũng quên hoặc là sơ suất, nhưng mà cố gắng hạn chế được phần phần nào thì sau này sẽ có nhiều tác phẩm sẽ được đẹp thêm phần đó. Cố gắng không được là để các phần rễ nó đáng chéo, nó thì nó đi hơi nghịch một xíu thì mình cảm giác rất là khó chịu. Đó là phần suy nghĩ của mình. Phần rễ thuận thì cái sẽ nhìn sẽ rất là mềm mại và uyển chuyển. Đó là hai phần cần lưu ý chúng ta khi ta lên rễ. Phần thứ ba đó là mình quên nói từ đầu, đó là làm cái bonsai đa dạng đa năng này thì phần nền để gắn rễ vào thì phải cao hơn phần chậu một xíu, bởi vì như vậy khi chúng mình lên xong phần cây thì nó sẽ lộ được cái phần rễ, cái phần mong muốn nhất của mình, để tạo thành một cái cây bonsai dạng cổ thụ, nhìn nó rất là già và căng cội. Đó là các yêu cầu chính để tạo nên một cây bonsai dạng cổ đẹp. Thực sự thì mình làm thì cũng không được đẹp, nhưng đó là những cái yếu tố kỹ thuật rồi mình có thể chia sẻ với mọi người để mọi người hoàn thiện hơn, cũng như mình sẽ cố gắng ngày càng được hoàn thiện hơn để có những tác phẩm đẹp mang đến với tất cả các dạng khán giả cũng như tất cả mọi người đang yêu mến mình. Mọi người cố gắng quan sát hết video, bởi vì trong quá trình làm video tới phần nào quan trọng thì mình sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm mình đã từng trải qua cho mọi người để có những điều hỗ trợ trong việc làm cây tốt hơn. Ờ, khi chúng ta lên được thân chính thì cái phần mà phối các phần thân phụ vào thì nó rất là quan trọng, bởi vì phối làm sao cho hợp lý thì cây nó mới đẹp được. Giống như trong phần này thì phần thân này mình đã làm hơi bị lỗi, nên mình sẽ có thể là mình sẽ tháo luôn cái phần thân đó ra và ngồi quan sát lại để lên được bố cục sao cho đẹp hơn. Và khi mình thấy nó sai thì mình sửa lỗi và mình bắt đầu quan sát và sẽ làm lại phần thân.
Sau khi hoàn thành được phần rễ, chúng ta chuyển qua các phần để phụ. Các phần rễ từ thân thòng xuống phần đế. Ở phần rễ này thì mình cũng chia rất là bình thường. Nhưng ở đây mình có một lưu ý đến với mọi người. Chúng ta tìm cách để kết nối ba phần thân này hợp nhất thành một, nhưng mà vẫn lộ rõ đó là ba phần thân riêng biệt. Nhưng mà nó sẽ, khi chúng ta nhìn vào bằng mắt thì nó là một kết cấu rất là bền vững, nó là một khối thống nhất. Và trước khi tới phần rễ chúng ta kết nối đó thì mình sẽ nói với mọi người. Đây là cách để kết nối giữa các thân với nhau. Đó là mình dùng giữa hai rễ thông giữa hai phần thân, và chúng ta xoắn lại thành một rễ chính. Như vậy thì nó sẽ lại vô tình nó sẽ thành một phần hợp nhất rất là thẩm mỹ để thành một cây bonsai. Chỉ cần một thao tác đơn giản như vậy thì mình đã có được cách xử lý làm sao cho các thân nó hòa hợp lại với nhau. Nhưng mà chỉ thao tác này thì mình cũng đã làm rất nhiều lần và cũng có rất nhiều suy nghĩ mới làm được. Làm cây bonsai này thì kết hợp rất nhiều kinh nghiệm và rất nhiều cách làm, rất nhiều suy nghĩ của mình, nhưng mình cũng muốn chia sẻ và truyền đạt lại kinh nghiệm đó đến với mọi người. Đó là mình đã kết nối được phần thân chính và phần phụ. Ngoài cách kết nối giữa hai phần thân lại với nhau thì chúng ta sẽ có một cách nữa, đó là chúng ta sẽ tiếp tục lấy một phần thân nhỏ giữa phần chính và một phần thân giữa thân phụ tạo thành một nhánh, là chúng ta lại có thêm một bước kết nối để tạo thành một cái dạng đa la. Đó là tất cả những cái tinh hoa quý báu nhất mà mình muốn chia sẻ với mọi người. Mong mọi người cùng cố gắng quan sát video để có thể tiện hơn trong việc làm cái bonsai này. Đó, đây là cách chúng ta
nối phân thân chính và phân thân phụ lại với nhau, đó là dùng một phần thân của cây bên này kết nối với thân của phần thân còn lại. Ờ, đây đây là cách kết hợp giữa các phần thân nhánh, nhìn rất là phức tạp. Nếu chúng ta không quan sát hoặc không có người bày thì mình khẳng định với mọi người đó rất nhìn phức tạp, nhưng mà khi mà mình đã chia sẻ ra rồi thì có lẽ nó sẽ rất là đơn giản so với suy nghĩ của tất cả các anh em. Thông qua đây thì mình cũng xin cảm ơn các anh em đã ủng hộ mình trong thời gian qua cũng như trong thời gian sắp tới. Vậy là chúng ta cũng đã coi như là gần hoàn thiện phần thân dạng Đà Lạt, phần thân dạng cổ. Mong anh em sau video này sẽ có nhiều trải nghiệm để và thêm nhiều kinh nghiệm để làm cây bonsai hơn. Ờ, đến đây thì coi như video cũng gần như là hoàn thiện, và mọi người có thể quan sát kỹ lại những sợi dây nhôm ban đầu so với phần mình uống và định hình ra được dạng cái bonsai này. Đến đây ngang phần tảng này thì mình cũng có rất nhiều video chia sẻ với anh em có thể theo dõi trong các clip của mình để có thể làm được phân tán tốt hơn. Video cũng gần gọi là kết thúc. Mong anh em là ủng hộ và đăng ký nếu như thấy video mình có nhiều điều bổ ích giúp mọi người được nhiều, thì mình rất là chân thành những cái đóng góp, những cái suy nghĩ và những cái hỗ trợ anh em dành cho mình. Trong các video sắp tới mình sẽ cố gắng tìm ra những cách làm tốt hơn, những cách làm những cái cây đẹp hơn để giúp các anh em hoàn thiện hơn trong quá trình phát triển nghề tay trái này. Vậy thế mình xin chúc anh em có một trải nghiệm làm cây thật vui vẻ. Hẹn gặp lại tất cả mọi người trong các video tới. Xin chân thành cảm ơn mọi người đã theo dõi và ủng hộ kênh, ủng hộ video của mình. Nhớ đăng ký và chia sẻ kênh của mình lên trang Facebook.